Nhìn ngay bây giờ đây. Okay. Le meilleur critère, c'est le cytoplasme. Quand il n'y a pas de cytoplasme, c'est une petite cellule. Nhìn chung là chúng ta dựa vào chị Nguyệt hỏi là làm thế nào để phân biệt giữa tế bào lớn và tế bào nhỏ. Thế thì bà nói là dựa vào nhân thì không, nhưng mà dựa vào tế bào tương. Đấy, và ví dụ ngay bây giờ đây. Voilà, donc là c'est encore une grande cellule. Il y a de la nécrose tumorale. Beaucoup de mitoses, alors je sais pas, je ne les vois pas là, mais il y en a beaucoup. Vous les voyez les mitoses, je ne les vois pas. Đây là cái phần hoại tử u, đây hoại tử u đây rồi, và đây là tế bào lớn, còn nhìn thấy các cái bào tương, còn thấy đây này, ví dụ đây còn thấy được bào tương này. Et c'est pas un carcinome à petite cellule parce qu'on voit les cytoplasmes. Il y a des rapports nucléocytoplasmiques faibles. Đấy, như vậy chúng ta còn nhìn thấy được cái bào tương và nhìn thấy được cái nhân, và chỉ số tất nhiên đương nhiên trong trường hợp này thì nhân trong bào tương là cái chỉ số nó rất là cao rồi. Là c'est un carcinome à petite cellule. Đây là cái carcinome và là tế bào nhỏ đây, Carcinome à petite cellule, vous voyez, il n'y a pas de cytoplasme. Trên này chúng ta sẽ không nhìn thấy được cái bào tương của nó. Les noyaux sont assez gros, pas petits, mais c'est les cytoplasmes qui sont petits, dans les petites cellules. Nhân thì rất to nhưng bào tương thì gần như là nhỏ lắm hoặc là không thấy. La chromogranine est souvent faible. Và cái kháng thể mà khi nhuộm như chromogranine thì tương tính rất là yếu. Ki67 est souvent très très aigu. Và cái NIP1 kia thì nó gần như là cao lắm, 100%. Voilà un autre exemple de la nécrose tumorale, une tumeur qui est très bleue parce qu'il n'y a pas de cytoplasme. Ở đây là một cái ví dụ nữa cho cái tế bào nhỏ, thứ nhất là hoại tử u, và thứ hai và trong cái từ đây là có rất nhiều nhân cho nên gọi là u xanh nhưng mà xanh là bởi vì là chỉ toàn thấy nhân xanh lè nên tím thẫm đó, chứ còn không thấy bào tương gì cả. Les cellules sont très caractéristiques en cytologie, les noyaux sont très fragiles, lisés, c'est pour ça qu'il y a des artefacts d'écrasement sur les biopsies. Và một cái đặc điểm trên tế bào là tế bào u này nó rất dễ bị thay đổi, bị méo mó do mình kéo, cho nên là nhiều khi nó dài ra như thế. Les cellules n'ont pas de cytoplasme. Les noyaux sont collés les uns contre les autres. Parfois, on dit qu'ils se déforment mutuellement, qu'ils se moulent les uns dans les autres. Molding. Các tế bào thì thứ nhất là kéo dài, thứ hai là các tế bào lại đứng sát với nhau và không nhìn thấy bào tương, sát với nhau không nhìn thấy bào tương. Còn cái nhân của nó thì rất là sốt, nó không có hạt nhân. Super excellent et important, c'est que la chromatine est très très fine, sans nucléole. Không có hạt nhân và cái chất nhân rất là mịn, Donc, pour répondre à votre question, pour faire la différence entre un carcinome à petite cellule et une grande cellule, c'est la morphologie. Một cái cách nữa để phân biệt giữa tế bào lớn và tế bào nhỏ trên hình thái học. Les carcinomes à grande cellule, ce sont des cellules grandes avec un rapport nucléocytoplasmique faible, c'est-à-dire que les noyaux sont dans un grand cytoplasme. Thứ nhất, về kích thước tế bào là nó gấp 3 lần lympho bào. Thứ hai là cái chỉ số giữa nhân trên bào tương ấy thì rất là hẹp, bởi vì nhân rất to và tương rất bé và có hạt nhân. Đấy là cái tiêu chuẩn rất rõ ràng. Chị Nguyệt nghe chưa? Le deuxième critère important, c'est la présence de nucléoles. Quand il y a pas, dans les CPC, il n'y a pas de nucléoles, alors que dans les grandes cellules, il y a souvent des nucléoles. Và ngược lại thì lại tế bào nhỏ thì lại là không có bào tương và không có hạt nhân. Hai cái là khác nhau như vậy. D'ailleurs, c'est le commentaire. Les critères les plus discriminants entre small cells, des petites cellules et large cells, les grandes cellules, sont les rapports nucléocytoplasmiques et les nucléoles. Như vậy là tiêu chuẩn chính để phân biệt hai loại với nhau ấy, dựa vào thứ nhất là bào tương, thứ hai là hạt nhân. Tế bào lớn là có bào tương và nhân lớn, chỉ số nhân trên bào tương là nhỏ,
có hạt nhân và tế bào nhỏ thì ngược lại. Như thế để chúng ta thấy rất là rõ ràng. Alors, quelques commentaires sur cette classification des tumeurs neuroendocrines dans l'OMS 2015. D'abord, c'est une classification morphologique. S'il n'y a pas la morphologie, on ne fait pas le diagnostic de tumeur neuroendocrine. Về phân loại của Tổ chức Y tế Thế giới năm 2015 ấy, thì phân loại đầu tiên phải nói đến đấy là hình thái học. Nếu hình thái học chúng ta mà không biết nó là cái loại gì thì chúng ta chẳng thể đoán được nó là cái gì cả. On peut faire le diagnostic de carcinome à petites cellules simplement sur la morphologie, sans immunohistochimie. Parfois, l'immuno est complètement négative, mais la morphologie suffit. Đầu tiên chúng ta phải chẩn đoán nó trên HE cái đã, và thứ hai là chắc chắn chẩn đoán được trên HE và trên hormone miễn dịch. Đấy là một tế bào nhỏ, chắc chắn chẩn đoán được. Donc, on nous a expliqué comment on fait la différence entre petites et grandes cellules. Grandes cellules, c'est des grands cytoplasmes et des nucléoles. Và đương nhiên là phân biệt tế bào lớn, tế bào nhỏ, tôi nói rồi, dựa vào nhiều tiêu chí, trong đó hai tiêu chí quan trọng đấy là cái bào tương và hạt nhân. Il faut toujours évaluer la prolifération et les pathologistes pulmonaires disent qu'il faut utiliser les mitoses et pas le Ki67. Và đánh giá được cái mức độ ác tính của tiến triển của nó dựa vào cái nhân chia và trên nhuộm cái hormone miễn dịch Ki số 7. En fait, ils nous disent qu'il ne faut pas utiliser le Ki67, sauf quand les mitoses ne sont pas évaluables. À ce moment-là, ils disent oui, vous pouvez faire un Ki67. Cái giới hạn, cái gọi là cái giới hạn của cái phân loại này ấy, nếu mà nhiều khi cái nhân chia ấy, thì không đánh giá được, phải làm lại thôi. Ou alors, si le Ki67 est en discordance avec la morphologie, ils disent ah ben, il faut reclasser les tumeurs. Nếu mà cái tỷ số giữa Ki67 nhân chia ấy, mà nó không tương xứng với lại cái hình ảnh của trên HE đấy. Ví dụ HE mình nhân chia mà trong khi đó thì Ki67 nó lại thấp đẹp như thế, thì đấy là mình phải phân loại lại, tức là phải làm lại phân loại lại. On va voir un exemple. Alors, moi je trouve que, et on nous dit qu'il faut compter les mitoses, mais quand on n'y arrive pas, ou quand le Ki67 va à l'envers de l'impression qu'on a avec les mitoses, il faut se fier au Ki67. Donc moi je crois qu'on perd du temps en utilisant les mitoses, et je ne comprends pas pourquoi ils ont gardé les mitoses plutôt que le Ki67. C'est une erreur, enfin je ne comprends pas. Và ví dụ với là bà nói cái ví dụ là trên tiêu quả những cái nhân chia nhiều lắm, nhưng Ki67 nó lại không như thế, như vậy nó không tương xứng với cái đó thì cũng chẳng biết làm sao. Có lẽ phải không hiểu lý do vì sao nó lại có cái sự là không tương thích giữa hai cái phương pháp. Alors on va voir quelques exemples. Carcinome à petites, puisque c'est le diagnostic est morphologique. Ví dụ đây là hai cái ảnh mà về hình thái học trên tiêu bản HE, thì mình cho nó là cái gì? Đây là thứ nhất cho là cái gì? CBC, tout le monde est d'accord. CBC, carcinome à petites cellules. Là, grande cellule ou petite cellule? Grande. Ví dụ đây sẽ là tế bào nhỏ, đây sẽ là tế bào lớn. Là, deux autres cas. Petit. Petite. Đây bên này tế bào Là. nhỏ, đây tế bào lớn. Grande ou petite? Grande. On voit bien les cytoplasmes et on voit les nucléoles. Ouais. D'accord? Ah! C'est le même cas. Ça, c'est la biopsie pulmonaire et ça, c'est une métastase ganglionnaire. Đây là cùng trường hợp bên đây đấy, cùng một trường hợp, bên này là sinh thiết u của phổi, bên này là cái nhân di căn. Ici, vous dites quoi? Ví dụ ở đây mình nhìn có thể là trên là tế bào nhỏ, trên cái tế bào lớn, hoặc là tế bào nhỏ đấy chứ. Là, vous dites petite cellule ou grande cellule? Petite. Petite. Bên này bé. Petite ou grande cellule? Petite. Petite. Je vais vous montrer. Parce qu'en fait, ce qui se passe, les artefacts d'écrasement qu'on voit dans les carcinomes à petites cellules, on les voit surtout sur les biopsies. C'est parce que les cellules sont fragiles,
Et donc, avec à la pince à biopsier, les cellules sont écrabouillées. Alors que sur une pièce opératoire, le prélèvement n'est pas traumatisé, et donc les cellules ne sont pas écrasées. On va voir les images de plus près. Như thế là bên này á, đây cái này là chúng ta đang có một vấn đề ở đây. Chính thực ra nó là artefact, tức là cái lỗi do một là tế bào sau khi bị xịt thiết kéo dài ra do chấn thương. Thì từ hôm nay tôi đã nói là tế bào rất hay bị là hỏng kéo dài. Chúng ta rất dễ nghĩ đây là tế bào nhỏ chấn thương. Một khi bệnh phẩm phẫu thuật, một là cắt u, hai là bệnh nhân di căn đấy, thì tế bào nó không bị những cái tác động của chấn thương nhưng mà đấy nữa, trong nó sẽ khác. C'est pour ça que sur les séries de biopsies, il y a plus de carcinome à petites cellules que sur les séries de pièces opératoires. Parce qu'en fait, sur les séries de pièces opératoires, comme les cellules ne sont pas écrasées, on a tendance à faire des diagnostics de carcinome à grandes cellules par excès. Vì vậy mà chúng ta hay gặp một cái tình trạng là trên tiêu quản mà sinh thiết phổi mình chẩn đoán là tế bào nhỏ, nhưng mà trên bệnh phẩm phẫu thuật thì nó lại là tế bào lớn, vì lý do như vừa rồi. Là, on regarde le ganglion au fort grandissement, au faible grandissement, au moyen et au fort. Là, c'est les lymphocytes du ganglion. Et vous voyez, les cellules ici sont peut-être un petit peu écrasées, mais en général, elles ne sont pas tellement écrasées. Et là où elles ne sont pas écrasées, on voit qu'il n'y a pas de cytoplasme et on voit qu'il n'y a pas de nucléole. Donc c'est bien un carcinome à petites cellules. Ví dụ ở đây là vật kính nhỏ, đây vật kính trung bình, đây vật kính lớn. Thứ nhất là thấy bên này có vẻ là cái vật kính trung bình này là bên này thì nhìn nó không rõ ràng lắm. Bên này bắt đầu thấy những tế bào có vẻ là có vấn đề là bị thay đổi hình dạng một chút. Thế đến cái vật kính lớn thì chúng ta thấy sao? Vật kính tế bào lớn, tế bào nhỏ. Tế bào nhỏ không nhìn tế bào tương mấy, không có hạt nhân, mịn không có hạt nhân, nhân chia dập ở đây, và kích thước của nó có vẻ không lớn hơn cái lympho bào này ít thôi, có thể có đôi, cũng dưới là có đôi thôi. Tout le monde est convaincu? Oui. Voilà. Donc on revient, et voilà, le Ki67, le marqueur de prolifération, était le même des deux côtés. Ở đây là Ki67, chúng ta thấy là nhân chia lên chiếm tỷ lệ lớn như thế này không ạ? Un autre exemple. Một cái ví dụ nữa cho chúng ta xem này. Là, c'est une biopsie bronchique au faible grandissement. Au fort grandissement, c'est très écrasé. Qu'est-ce qu'on a envie de dire? Petites cellules. Oui. Mais la chromographine est très forte. Et le Ki67 dans les chaussettes. Như vậy đây là một cái ví dụ nữa cho chúng ta thấy sinh thiết phế quản. Cái phế quản ở vật kính nhỏ, vật kính trung bình, có vẻ cái tế bào nhỏ, bởi vì tế bào nó bị thay đổi do chấn thương, do nhiệt thì nó thay đổi. Nhưng mà Phosphogyna nó lại dương tính rất mạnh, trong khi đấy là cái Ki67 thì lại rất là lỗi ít. Như thế thì cái này không thể là tế bào nhỏ được nữa, đúng không ạ? Okay. Alors qu'est-ce qu'on fait? Est-ce qu'on croit la morphologie en disant oh là là c'est très écrasé, c'est donc un carcinome à petites cellules, ou est-ce qu'on croit l'immunohistochimie qui dit que il n'y a pas de noyau ou presque pas de noyau marqué? Qu'est-ce que vous voulez dire? Petite cellule ou tumeur carcinoïde? Như thế, ví dụ đây, écrasé. Đây như thế này, trong khi là đây rồi tế bào nhỏ là Phosphogyna dương tính, bên này nó lại chỉ có vẻ âm tính, thì mình có nghĩ đến là carcinoïd không? Qu'est-ce que vous dites? Tôi nghĩ cái gì? Qui dit CPC? Người nào nghĩ là tế bào nhỏ? Qui dit carcinoïde écrasé? Người nào nghĩ đến carcinoïd mà bị thay đổi? Carcinoïde écrasé. D'accord? Ça veut dire quoi? Ça veut dire cái này rất quan trọng này, đúng không? piège. Ah oui. Et c'est pour ça que je crois que c'est important. Contrairement à ce que disent les pathologistes pulmonaires, et je me chamaille avec le gars qui fait le poumon dans le service, moi je dis que sur les tumeurs du poumon, il faut faire aussi des Ki67 et pas compter les mitoses. Parce que là, les mitoses, on ne voit rien, mais on dit bon bah de toute façon on s'en fiche des mitoses, c'est écrasé, c'est un CPC. Non, c'est pas un CPC.
c'est une tumeur carcinoïde écrasée. Et c'est pas si rare que ça sur les biopsies. Một kinh nghiệm của chúng ta là khi trên những cái chi tiết bé của phổi nói chung ấy, cái chi tiết bé của phổi rất hay bị cái tình trạng là nó thay đổi, nó biến dạng, tế bào nó biến dạng do nhiệt, do chấn thương. Thế thì làm cái glomerulina đương nhiên khi số 7 rất có ý nghĩa. Nếu âm tính lập tức mình phải sang carcinoid, còn nếu không mình sẽ, nếu mà nó dương tính nhiều thì lúc ấy là tế bào nhỏ, rất có ý nghĩa đấy. Thì nếu không các bạn cũng làm cái khi số 7 là thiệt thòi. Cái này phải quyết định như này. Quand on regarde les commentaires dans l'OMS, on nous dit le diagnostic de tumeur endocrine est morphologique, mais c'est parfois difficile sur les microbiopsies. Donc, il faut savoir s'aider du couple histologie-cytologie et aussi de l'immunohistochimie. Vì những người vừa rồi đó, những cái lý do vừa rồi đưa ra thì bây giờ bà mới nói là cái phân loại của Tổ chức Y tế Thế giới ấy, cũng khuyến cáo chúng ta là với những cái sinh tiết nhỏ của phổi đấy thì đầu tiên phải làm cái tiêu bản mô hình học có kèm với lại cái tế bào, và đặc biệt đừng quên cái hormone miễn dịch như trường hợp vừa rồi để phân biệt giữa tế bào nhỏ của phổi và cái carcinoid. Đấy, có ý nghĩa là như vậy. Parce que là vous voyez sur cette biopsie écrasée, on peut dire CPC peut-être, mais quand on regarde la cytologie, on voit bien que ce n'est pas une cytologie carcinoma petite cellule, c'est une cytologie typique de tumeurs neuroendocrines bien différenciées. Ça peut être n'importe quoi du pancréas, un carcinome médulaire de la thyroïde ou une tumeur carcinoïde du poumon, c'est pareil. Ça fait des noyaux ronds, isolés, sans nucléole et un peu séparés les uns des autres. Il n'y a pas le molding qu'il y a avec le CPC. Il y a bien un ou deux noyaux lisés, mais il n'y a pas la lise très importante qu'on a avec les CPC. Như vậy về cái tiêu bản mà HE thì chúng ta không nói là gì nữa, nhưng cái tiêu bản cái tín đồ tế bào đó là có rất nhiều khả năng đặt ra, có khi là của tuyến giáp hoặc là của thần kinh nội tiết hay là của tế bào nhỏ của phổi vân vân. Tất cả rất nhiều khả năng có thể đặt ra ở cái tín đồ tế bào. Vì vậy mà làm có một cái dịch khi 67 thì có ý nghĩa quyết định trong cái chuyện là nó là tế bào nhỏ hay là thần kinh nội tiết. Donc dans l'OMS on nous dit aussi que faut faire le mitose, mais ils nous disent dans les petites biopsies, l'activité proliférante évaluée par le Ki-67 peut être utile pour éviter un mauvais diagnostic de tumeur carcinoïde s'il y avait des artefacts d'écrasement. Như vậy là cái dòng tiếng Anh này chúng ta nói thì chúng ta là cái Ki-67 này là có nghĩa là để chống chúng ta có những cái mà chúng ta trở nên nhầm nó sai. Cái lỗi do lỗi kỹ thuật nhập nó sai giữa hai cái carcinoïd và tế bào nhỏ. Voilà, là c'est pour marquer, hein, le diagnostic de petites cellules est souvent plus facile, plus évident sur la cytologie que sur les biopsies. Voilà. Donc là, vous avez des aspects typiques de CPC en cytologie, et là, c'est aussi un CPC en histo. Như vậy là nếu chúng ta làm chuẩn đấy, thì cái tiêu bản tế bào, cái tiến độ tế bào là khá là điển hình cho cái tế bào nhỏ. Pour conclure, en général, le diagnostic de tumeur endocrine, n'importe où, le poumon, la thyroïde, le digestif, c'est souvent un diagnostic facile. Mais ça peut être difficile quand les prélèvements sont tout petits ou écrasés. Ou alors quand la tumeur a une localisation ou une morphologie inhabituelle. C'est pigmenté, c'est des cellules fusiformes. Để kết luận trong cái phần của sáng ngày hôm nay ấy, thì chẩn đoán u thần kinh nội tiết ấy, rất là dễ nhưng đôi khi cũng khó, đặc biệt là với những cái sinh thiết bé hoặc là nó đã bị thay đổi biến dạng. Thứ hai là phải nhớ cho được, xác định được vị trí và cái hình thái học trên tiêu bản ADN rất có ý nghĩa trong chẩn đoán. Donc le diagnostic c'est facile, mais prédire la malignité des tumeurs endocrines c'est variable. C'est facile quand c'est un carcinome peu différencié, c'est facile de dire que c'est un carcinome quand il y a des métastases, mais pour les tumeurs bien différenciées sans métastases, prédire la malignité c'est difficile. Về vấn đề là ác tính thì là đôi khi chẩn đoán cũng dễ thôi, với như lại di căn các cái tạng hoặc là di căn hành thì dễ thôi. Đấy.
và đặc biệt nó cũng đối với lại cái hình ảnh cái hình thái học ấy mà nó ít biệt hóa, kém biệt hóa là đôi khi khó, và khó với lại cái ưu thể viên nội tiết rất biệt hóa nhưng mà lại không cho di căn, đấy là phải khó chịu rất. En plus, faire un grade sur les mitoses ou sur le mi-boile, ça peut être impossible quand les biopsies sont trop petites. On a parfois moins de 500 cellules, donc on ne peut pas faire de grade. Về cái phân độ mô học ấy thì cũng dễ thôi, nhưng mà phân độ là chính xác, và đặc biệt là khó. Ví dụ chi tiết quá bé thì độ 100 tế bào thì chắc là mình không thể dựa vào 100 để đánh giá 100 người đánh giá cả một nước được, cho nên là cũng đừng có đánh giá độ mô học trên chi tiết quá bé từ độ vài trăm tế bào thì rất khó. Après, prédire, quand on est face aux tumeurs bien différenciées, les tumeurs carcinoïdes, prédire l'évolutivité de ces tumeurs, c'est souvent difficile. Le meilleur critère pour prédire l'évolution, c'est la qualité de l'exérèse. Si la tumeur est enlevée en totalité, c'est ça qui est à privilégier. Về vấn đề tiến triển của nó thì nó cũng khó, và đặc biệt là vấn đề chính là phải đánh giá cho được cái diện cắt. Cái diện cắt khi mà phẫu thuật cắt u đấy, diện cắt cái còn u hay không còn u, đấy là cái khó chịu nhất, nhiều khi đánh giá cũng không dễ. Après, prédire l'évolutivité c'est compliqué, donc les patients, les cliniciens ne savent pas bien comment planifier le suivi, la mise en route des traitements. Donc en pratique, souvent, ce qu'ils font, c'est pas tellement sur nous ce qu'on leur dit qu'ils vont prendre leurs décisions, c'est sur la surveillance du patient, pour les tumeurs bien différenciées. Ils vont regarder comment évolue la tumeur, si elle évolue doucement ou pas doucement. Et donc ils se donnent du temps. 3 mois, 6 mois, ils revoient le patient, parce qu'en général c'est des gens qui vont aussi bien que vous et moi, et puis ils voient comment la tumeur évolue. Et en fait, ils vont traiter, pas notre compte rendu, mais ils vont traiter l'évolution du patient. Thứ hai đấy là chúng ta phải đánh giá cho được, để đánh giá cho được là lên từ các cái kết luận trên đây chúng ta sẽ lập một cái kế hoạch để theo dõi những người bệnh, và đặc biệt là điều trị tiếp theo, rồi có thể điều trị bằng phương pháp nào đó. Thậm chí bây giờ là cái này mình đưa ra phương pháp nó gọi là tân bổ thể kết hợp, có thể là một phương pháp hoặc 2 phương pháp, nó gọi là đa trị liệu, có thể hóa chất,